the main point is bây giờ mình before we know what mình to chỉ ask. cần biết cái Right now we know. basic, mình chỉ cần biết cái basic thôi là vô cái YouTube là mình phóng nó lên là mình lớn thì nó. Các bạn có biết là bao nhiêu năm nay á, không phải chính Hùng dạy các bạn, mà cả anh Minh á phụ các bạn có biết không? You go to his building, he show you around. You know that? He put a lot of effort inside this classroom. You guys do like that? Not only me, him. A lot. Okay? Nhất là Hoàng. Right, Hoàng? Yeah. Okay. Now, sometimes we don't call you back because we're busy. Don't think that we don't want to talk to you. Okay? Sometimes we don't call you back because we want you to think about it. To think about first what to do before you call us. We give you time to think about it. Because not everything you don't know you call. No, don't do that. Think first. Think like this. If this thing spin, why the fan spin? And why is only one fan spin and one fan is stop? Think first before you call us. If the fan don't spin and say, "Hey Home, why the fan not spinning? Spin the fan." But you don't try to shoot first. Okay? Grab your hand in a piece of equipment first. Just like he grabbed his chicken. He think he eat the chicken and he grab, he eat it, right? So everything you picked up from your hand, everything you say from your mouth, think, focus before you touch. My advice to you, use that. Okay? Mình thấy anh em trong này á không có dùng cái lý trí của mình để mình phấn đấu những cái technique, những cái troubleshooting skill. Thực sự ra anh em có skill, có cái lý trí, nhưng mà tại vì đầu óc mình không có dùng thường xuyên, cho nên đụng một cái gì đó anh em giống như là don't know where to start, very weak, like afraid to answer or to touch it. You know that? Everybody have a brain. We all can think. Very good. Nhất là vô sòng bài á, tiền dữ lắm. In casino you think blackjack pick me 21, you know, but use your brain first before you do. Okay? Mình nói cho cùng á là mình là cái hàng mất lý trí nè. You know why? I'm old. I don't have a good memory. You guys young out there, like you young, you have a good memory. So think before you do anything. Okay? So learn from the classroom, ask questions, make appointment, go to my building, network with the people who work outside, so we can learn. Okay? Then you still need to do that. For those who have an DC-3, focus on steam. Steam. So today we talk about steam. Okay? For DC-3, now I'll be first. Okay? Please focus on steam. If your license hold your license, no steam, no work. Now steam have mechanical. What kind of mechanical steam have? What kind of mechanical steam have? Trả lời. Thành. Nghĩa. What kind of mechanical steam have? Steam. In steam operation, what kind of mechanical mechanism do they have? This is a steam right here. This is a steam reduce station. Okay? Steam coming in, it have a gate. Steam coming out, it have a gate. Okay? Now, if you look on this, okay? Which way is in, which way is out on this picture? Yeah? If you look at this picture, which way is steam coming in? Which way? If you look at this picture. Cho mình nghĩ là cái bên này. Thường cái valve này nằm ở đâu? In or out? Cái đó là sau. Cái này là pressure steam reduce station đó. Cái này nằm ở vị trí nào? Nằm ở steam from GSA. Okay? Steam from GSA. GSA steam. Là cái nhà của nó đó, cung cấp steam đó. Okay? Nó đi từ bên hướng đó. Hướng nào? This way, right? Which way? Over here? No, another side. Đi vô đây hả? Yeah, đi vô đó. No. That's the outlet. Where's the outlet? That's the outlet. Go back again.
Cái So này nó you sẽ say vô. you say here the outlet Yeah. and here is the inlet. The in, yeah. How many say inlet and outlet? Nhớ giơ tay lên. Just an Đó là hour. cái đó reduce. Tại vì đường nó qua đồng hồ nó tới cái gate của mình là What is this right nó here? có hai cái zip bar. What is this right here? Nghĩa? Trap, team trap. Steam trap? Are you sure it says steam Nó trap? strainer, không phải team trap, strainer. You say steam trap? Steam what? Steam trap đâu giống vậy? No, trainer, trainer. Steam strainer. Strainer. It's called like a bucket strainer. Okay. Khi thường thường mà Thường thường steam strainer nằm ở đâu? Inlet and outlet. Bây giờ là bụi bặm cặn. Đó là như vậy là phải out. Outlet. Inlet. Ok. Bây giờ mình hỏi các bạn nè. Steam từ GSA nó cho 2000 PSI đi. Ok. Nó cung cấp nguyên cái thành phố của DC. Nếu giờ cái reduce xuống rồi nó vô không? Yes. Reducer nằm ở đâu? Mình phải phải. Đâu? Where? This is reducer? No. This right here? No, you don't. This is safety valve. Reduce. Reducer Yeah, pressure regular okay. valve right here. Nằm ở giữa đó, có hai cái valve nó nằm ở See giữa. right here? Reduce. Now, so steam coming in this way and reducer and they have a safety valve. Is how it works? Yeah. Is it true or false? True. Steam come in here, go to the reduce valve, Yeah. reduce it, the pressure. Mhm. Let's say steam come in here, Chưa có rồi. 2000 PSI. Example thôi nha. Rồi nó xuống cái reducer xuống nhiêu? Còn lại 120. Cái này 160 PSI đi. 160. Example. Rồi cái safety valve này nó pháp nhiêu? 15. Reduce, đó là low pressure đó là. Nếu mà nó cho 160 thì đi ra kia cũng 160 thôi. Thằng này xuống 160, nó phát 160 hả? Yeah. Nó cái safety cái safety chắc phải 180 hay 200. 5%. Rồi nó đã reduce xuống rồi thì nó đi ra kia cũng giống nhau. Nhưng mà anh Hùng nói Nhưng safety. cái safety valve bao nhiêu nó nằm ở Safety đó. valve này. Nó khoảng 6% hay gì đó để nó hot. Hơn tí xíu. Khi mà nó hơn nó mới hot lên rồi. Yeah. Nó hơn bao nhiêu? Nó hơn Như 10%, hơn 10%. Như 6%. 6%. Yeah. So if I have 160, if I reduce down, if I reduce to 160 PSI, my pressure reduced. About 10%. Okay? So safety valve is allowed to what? 6%. Yeah. Có nghĩa nếu mà cái safety valve này á, nếu mà nó design á 160 đi, PSI đi, đúng không? Nhưng mà mình set cái pressure pop before what? How many PSI? Là nó khoảng 170 á. Cho nó 6%, cái đó 6% nó khoảng 10% more. Okay. 170. So that means the pressure has to be over before this thing pop. Yeah. So about like 10% of 160 about 170. 170. Yeah. Okay? Tại vì á nó vô là 160. Okay? Bây giờ nó qua thằng này luôn 160 thì nó cũng chưa pop. Nó phải lên 10% or 6% minimum before it Có pop. nghĩa cái reduce. So what is the- nó bị bể. What is the purpose of a safety valve? Explosion. It is release anything pressure reduced 160 psi. Okay, the purpose of safety valve, it will pop if it's over pressure 170. It's over 160, 61, 65. No, not yet. Above 6%, the valve will pop. It will open. Now, once the valve is popped, the pressure will increase right here. Okay. When the valve is popped, the pressure increase. Okay? Now, during your tour, normally down the basement level, if you walk around the plant, you need to know, you need to write down pressure here, maybe 200 PSI. Okay? Now there's another gate over here. Okay? And another gate over here, another pressure we reduce down to 60 PSI. So there's two gates. Okay? When you walk into the power plant, make sure you have a log clipboard. Read the pressure input and output.
Make sure you read the gate. Do you lock that pressure reading in your building? Yes, sir. You have to, right? I have to. Oh, okay. Remember, 160 psi. It go down to 60. It go down to 15. Now 15 go to what? The air unit, right? Air unit to the steam trap. Okay. Now we talk about steam trap now. Now each air unit, how many steam trap? How many nghĩa? Nếu mà đi vô đi ra Hai cái, một cái supply, một cái return. Yeah. Nó nhỏ, cái nó nhỏ như này nè. Okay. Now we talk about heating season. Air handler unit, it have a steam trap. Okay. Let me show you the steam trap. Chỏ chỉ cái vô hay ra cái gì. Mà khi nó nóng mà đi. 3 cái phải không? Tay vô phỏng nhưng mà Bây giờ 3 cái không? Rồi không nhắm thôi ném theo bao nhiêu Này chắc chục cái, 10 cái. 3 cái ít quá. Mình anh em vậy lấy 4 cái đi mình làm đấy. Đủ ở giữa này. 3 cái thôi. 3 cái đủ không? Sợ anh em không đủ đâu, mà em đủ đâu, chưa ăn nhiều đem về không đủ. Không đủ rồi. Cái gì vậy? Vậy là mấy cái? Đem thì về bình nhắm Okay. No, not me. không thiệt á. This is a steam trap. You notice this? Up here, Hold on. mình làm được bên. Yeah. Okay. Rồi, ông ngồi đó làm luôn. Đổi cái hình khác, có hình khác không? This is a steam trap. You done it? Okay. Now steam trap. Steam trap. Sometimes it's not working. What happened? What's the temperature? Okay. There's two different temperatures. nhưng mà nó bị sặc là dư nó nóng trên nó không có. What's the different temperatures? The one on the top and bottom. 2 giờ đưa cái trời rồi. Nhưng mà Nó khác nhau cái gì? ở trên là steam là dưới là Trừ Ở trên là steam đúng không? dưới là nước. Condensate. Steam ở đây dưới condensate đúng không? Ừ. Condensate với steam, hai cái temperature khác nhau không? Is it different? Condensate and steam is two different temperatures or the same temperatures? 4 cái bự. 4 cái Condensate là bên màu này. Steam is hotter, right? Condensate is the steam not using, become condensate, right? Any steam that don't use, it become condensate. And what happened to the condensate steam not using? Where it go to, nghĩa? go back to the condensate. Go back to go back to Ba cái bự. Hai cái bự nhất đó. go back to the condensate tank pump. Khen Okay. bom. Condensate Không có thang, không có phòng sẵn. Ừ. Mấy cái nhỏ, mấy nhỏ không biết là Mình lên nó cái khen cho bự. tank. Cái gì đó, cái gì đó. Now condensate tank nó có một cái pump, hai cái pump. Sometimes they have two pump. hai cái. Hai cái. Why do condensate tank they have two pump? Because redundancy. It's one on, one off. Okay. Now this is condensate tank. When the steam coming back, it have a pump. Okay. It have two pump. Yeah. Okay. Now this is condensate steam, and right here is what? Side glass. Steam condensate tank have a side glass, and when the steam coming back to the condensate tank, when you go to the tour, you can see the side glass up and down. Đúng không nhỉ? What if you don't see the condensate water level inside the side glass? What happened? Something wrong. Đúng không? Nó bị stuck rồi. Tại sao mà mình có cái tank mà steam nó đâu không come back to the tank? Why? Why? The side glass is clogged up or tainted. This is a side glass. Nó bị cái Okay. trap. Nó bị trash. Nó bị cái trap, nó bị stuck. Thường cái đó hơi bị nhiều. Make sure you check. Make sure you check. There's a valve right here. Okay. And there's a valve on the bottom. Vào bên vào ao. Viết code của anh là gì? Make sure between the two side glass, trash không có inside out. Okay. Now, can you open a side glass during the operation on the steam condensate tank? Nghĩ không hả? Steam đó. Ha.
If you go interview with Văn Hải, they ask you a question. Can you check a sight glass while the condensate tank operation? What will you answer? Can you? You holding the DC tone now. Steam. Anh có thể sửa chữa cái condensate tank trong khi cái condensate tank nó đang hoạt động. Anh có sửa được hay không? Cái đó phải có chứ. No. Làm được. Nếu mà no là why no? Yes, Tại sao? Rồi nếu mà nó đang hoạt động thì mình đâu có mạng sửa thì mình phải turn off the fire first. Rồi Nếu xong, turn off the fire là một thằng chết rồi. Hay nghĩa, he said he turn off the fire. Xong, anh qua. Can you fix it during the tank operation? Nó là cái air. Yeah. Because Nó là steam mà nó qua cái tank. How do you fix it? Mình vừa rồi có làm cái này nè. The first one you lock in the valve two sides, the bottom and the top, and then we take the glass. You guys hear that? The first thing he said is isolation the valve, supply and return. That means no steam coming back to the condensate tank. Okay? The next thing he need to do is lock out, tax out the pump. Yep. Make sure the pump is not running. Right? Now, when he got bored of that, it's already locked out and taxed out. What's the next thing that he need to do? Release what? Pressure. Release the pressure. Yeah. Why do he need to release the pressure? Because steam, right? You got now after he locked out and tacked out, he's not gonna open right away. He let it cool down a little bit. Tại vì condensate tank á, nó very hot steam, đúng không? Khi mà các bạn drain ra rồi, it's still hot. So work in steam. What do you need to do when you work with steam? What do you need to do? Proper glove, proper glasses. Okay. Safety is number one. Don't let out. Now, steam and electrical is the same thing. Steam can kill you. Electrical can kill you. Electrical make you like this. And then the next morning you have a new baby. Fucking roll pig. Yeah. Okay. Now, when steam you working at night in a power plant, you gotta stick the broom in front of you when you walk. If the steam leak, it cut the broom first before it cut you. Yeah, because the steam, You cannot see. 2000 psi, any water, hydraulic, it can kill the beaver, just snap a finger. Yep. Snap 2000 psi, hydraulic, water. Now the it just see you like razor blades, like that. But steam, why do people have a broom in front of you when they want to walk in the power plant? Tại vì in the power plant, when steam running in a tunnel, it make all kind of noise. Steam is like crystal clear, you can't even see it. So the noise and the steam leak is almost the same thing because the noise come from the steam pipe. When it's running, man, it's very loud. And then a lot of engineers they get used to the noise and they he think that don't worry about it, just walk. And then one day the steam leak, the guy walked by, chopped his hand. It happened, chopped the body of the hand. Because you cannot see the steam. The noise and the steam, the rattle is the same noise. Okay? That's why people have a broom in the front of them when they're walking. Wait, like, alright, so when a pipe is leaking and the steam's coming through, like, Yeah. it could literally It can literally cut you. cut you. Yeah. Boom. Đừng có đi tới, về đích tại có gì cắt đích thôi. Oh, actually, Yeah. So Steam bây giờ now chế ra cắt sắt con đích. the steam is very powerful. Okay? It can kill you, it can make you blind, it can do a lot of things. Now let me give you a perfect example. Cái thằng này á là làm chung he worked with me for 10 years at Connect and USA Today. You guys heard Connect and USA Today? Like the newspaper? On 66th row in the glass building. I've been there for 10 years. Okay? I worked with this guy for 10 years. One day the company sold out. I had to move to Emco site for Fort Belvoir in Richmond. His name is he's a white dude. He hold a third class engineer. So one day I was a chief there. I stepped out at the meeting. Okay? And he saw the side glass. He saw the side glass is leaking. He did not report to nobody when he fixed it.
He think he know all that. So what he did, he opened the side glass. I don't know what he did. He opened the side glass. He said he already shut the valve off already. The isolating valve here, and then he shut off. So when he shut it off, Cái rubber nó hay bị crack lắm. yeah. So when he shut it off, he think that he got it. So when he opened it, the steam flashed on his face. He almost lost his life. It happened on my side. At the time that he did, he locked it that he wear a goggle glass. He did that, but he didn't wear a glove. So he ended up, his hand got burned. 100-degree burn from his hand. When he got down to the ladder, he do like this. Chú ơi chú, you know, he's scared. He's 67 years old. Cầm cái DC tới. Yep, cầm cái DC tới đó. He have a DC tới. Nó thì I mean, look, he's 67 years old. He upgraded his job. He got 45 years experience. Many years, and he's so much confident about that. The problem with this, because you hold a DC third, he think he have 47 năm kinh nghiệm. He confident himself that I got this. Nothing is forever. Nothing is guaranteed, you know. Including myself in this classroom. I'm nobody. I'm just like you guys. Only thing I'm different from you guys is I spend a lot of time reading, research. That's it. You and I the same thing. I keep up all my documentation and my learning skill because it's my job requirement. I have to do it. Everybody the same thing. Don't assume that you know a lot of stuff and then you got it. Mechanic is the same way. Okay? They think they know a lot of stuff, but when they run through the problem, nó cũng bị nhức đầu. Now the same thing like even the car. The radiator, build up the pressure. Anh Bình kiếm được máy bay cái mông anh Bình. Yeah, đó nãy mình kêu dê cái đít vô của yeah, that high investor, that's a link. chỉ trúng cái đít thôi, nó trúng cái kia. Yeah, đó là top nhân vô. Quảng độ này Go back to the steam trap, please. Đầu tiên không quan trọng. mặc áo thì nhiều màu, chọn hình cắt mông. So during the interview, I want you, they will ask you, Thôi đâu rồi, các mắc người thiếu đàn bà. they will ask you, how did you check the steam trap during the PM? Anh này mà mốt So every month you have a PM come out like a work ticket. If you deliver, they give you a ticket to deliver the product. You work in the warehouse, they give you a ticket. Okay? Every work they issue a ticket. Ticket is a PM, preventive maintenance. So how do you check the steam trap? So there's two sides. Top steam and condensate steam. You need to read the top steam. What's the temperature is? Let's say the top. For example, Let's say the top steam or what? 212. 212. 212. Okay? Let's say 212 what? Fahrenheit, right? Fahrenheit, right? And then the bottom one, what's the bottom condensate steam? It's not going to be the same. 160 to 160. So let's say 175, example, 175. Fahrenheit. So the two temperature always different. Now, what happened when you take the reading? Here 212 and 212 here. What happened? What's the sign? What's the sign? Then 212 here and 212 down here. What happened? 40 what? 40 steam trap. Fail. Okay? Because inside steam trap, Nó mở luôn. Nói mình làm bên đây có hai một cái stream trap này. inside the steam trap, it have a bowl. Gỡ ra là dùng luôn. This bowl here, it have like a handle. It go up or it go down. Okay? Hồi xưa là bên phần Inside steam trap, we have a bowl like that, like a flow switch. Like that. If it's steam, đạn ở trong. if steam drop down, what happened? If the bowl is dropped down, what happened? If the bowl go down, The water go down. go up or go up? The water go out or stay? If the steam go up, what happened? Lock cái water là. The steam drop down, what happened? The water coming out. Where the water condensate water go? Go back to where?
make a condensate Condensate tank. Yeah. So this is like acting like a flow switch inside. Inside the steam trap, you have a flow switch. If that switch is stuck, the temperature will be the same. You understand now? Yeah. 212, 212. 175. But if this flow switch stuck, you have the same temperature. Not the stuck open. That's why you got the both temperature Either stuck open or stuck closed, but it's stuck. It's stuck. stuck open. So when this thing stuck, what happened to the steam? Go back to the condensate tank. No, it's stuck 212 now. Keep going. It keep going straight to the tank. Now, if you go to the tour, you see the tank. The tank also have a temperature gauge, right? The tank also have a temperature gauge. You will see the steam different temperature too, because you see 212 here and go back to the condensate tank, also 212, because one of the steam trap is fail open. It makes sense? So all the PM, you need this laser gun. Every steam trap in the building, when the heating season comes, make sure you put temperature gun top and bottom and compare the temperature. Do not let both temperatures stay the same. Mở cửa để cai vô. And also, nếu mà trường hợp như cái bóng cái ghế cho anh ngồi. Em nói gì? So have you ever seen if it's stuck closed, it means the condensate tank, the temperature is moving at all, right? tức là nó If it's stuck closed. Okay. Hey, the question he asked, if it's stuck open, that means the steam goes straight to the condensate tank, right? If stuck closed, what happened? If stuck closed, nothing happened because it doesn't have enough steam to open yet. So you got no reading from the condensate tank? No. Now, what happened when the flow switch, when the flow ball have a hole right there? What happened? You know, they go. They're going down. What happened to the ball? The ball is designed to flow. Now it have a hole. Drop down, stuck closed. Stuck closed. So Nó mà nó stuck close thì cái unit đó nó sẽ bị loose efficiency. of course. Tại vì nó phải đi một cái nút. Bây giờ nếu mà nó bị khóa ở cái chỗ đó thì cái air handling unit đó nó sẽ bị lạnh. Nó không có cái steam go through. Another thing. Now you guys understand how to check the steam, right? Take a laser gun, read on top. Cái hình này qua đây, là bình lấy được. Bị rớt con ấy coi. Đâu rồi? Rớt con ấy coi. Mở nó đấy, bấm nó bị rớt con ấy. Ở dưới bottom mà. Okay. Alright. So now, let me ask a question again. Mr. Kwan, you holding Niobe first DC third. Can you replace the mini trap on your job responsibility? This is the question for interview I asked you. If you found a small trap is broken, how do you replace them? Can you replace it? Can you certify to replace it? Answer the question, sir. Yeah, we can replace that. Before we replace that, we check the valve coming in and out, and we take our valve out, and I think we can replace it. You guys hear that? I accept that answer. The word that he tell me is input and output isolation valve. Any steam trap, they have two valves, one input and one output. That both valves is shut off, and make sure you verify it's shut off. Because steam trap, it doesn't have electrical, it's only steam. So make sure both valves is shut off. Now, after you shut off the valve, you need to open the bottom blow down on the steam trap. You have a bolt in the bottom here. You need drain out a little bit. Let it cool down, and before you do it. Yeah. Yes, you hold Niobe first, DC third.
You know how to replace that. Nó nóng giá mà. If you answer no, that's not my job. So what's the point you have a DC 39 first? Có trên. Có Right. cái vào trên. So if you have the license, make sure your license works what you asked for. Sir, I can operate the power plant steam. I can replace all the steam truck, only certain steam truck that I can do. And the big one, I need some help. But the small one is easy for me. That's my job. Make sure it's fall into your section. If you say no on this, what happens? No job for you. Okay? Now, during your tour, if you found the steam is leaking, if you found the steam leaking around the pipe joint, steam trap using black pipe or steel pipe? Black. Why not steel pipe? I not black. Steel pipe. No, stream trap. Nó giống Nói là ông là công phu đá giờ phải nói cho đúng đó. Anh Châu nó ra here. nó là steam được. Steam pipe use black pipe or steel pipe or galvanized pipe. Mình lấy gì cái bằng gan. Gan sắt. Không đúng con mà tùy theo loại cái bao nhiêu cái đi PSI nhưng khi mình làm bốt cái đó là khi mình làm nó là giống như là gan sắt pha gan. Now on a steam pipe, Cái steel thì mình they call schedule. Schedule what? Định nhìn anh có uống rồi định nhìn anh. Schedule 80, schedule 50, schedule 90. What is it? Dạ, không được nghe anh. But you don't know the code. Because every schedule it have a rating pressure. Okay, every pipe have a rating pressure when you use steam. It's not any black pipe or steel pipe can use. It have to have a rating. Okay, if the steam is over 300 psi, you cannot use black pipe under 300 psi below the pipe. So steam pipe it have a rating when you replace them. Okay. Now, steel pipe or black pipe, what's the difference? What's the difference? Nghĩa? What's the difference steel pipe and black pipe? Anh thấy toàn là xài black pipe. Tại sao là người ta xài black pipe ở cho steam? Tại sao không xài steel pipe? Black pipe nó schedule Black pipe. Cho high pressure là phải schedule 80. Okay. thì nó So any steam pipe when you replace, make sure it's black pipe high pressure schedule 80. Yep. Okay. Now if you found a 2-inch steel pipe and you have only that pipe available and you don't have no black pipe available at that time, cho cái steam and then it's emergency, can you use that pipe, replace it? Can you? Let's say on your job, steam truck have 2-inch pipe leaking. Section you found one, you found a steel pipe. It lay around the shop. You don't have a black pipe. Can you still replace it? Can you still replace it? Yes. You can replace it, but you got to order the right one to put it back. Because if you're using a steel pipe, corrosion, rust fast, leak more. If you're using a black pipe, it's better quality, better product, and high pressure. The steel pipe that you replace is not rated for steam. It might blow anytime. Blow the jet load. Okay. Now that's one thing about the steam trap. Okay. Now in DC third, what happened when the bucket steam have a hole in it? What happened on the steam DC third? What happened when the steam trap bucket have a hole in it? Nhớ không? Cái câu mà Nhớ không? inverter bucket. Okay. Is that the question they asked? Yeah. Nhớ còn nhớ đúng không? Yeah. Okay. Because every now and then I will refresh you. Okay. Nói đo cái nhiệt độ của này rồi phải không? Rồi. Chờ nói lại đi anh Châu. Không nói nữa. Nói lại.
steam Nè, trap laser gun nè, có không, laser không. gun. Ở ngay cái condensate tank. Cầm lấy xe thang nè, right here. Ok. Cái van đâu? Cái van này, chưa có van, chưa nói về van. Ok. Nó có cái van. Tại sao nó có cái van ở con xe thang? Để cho anh nói cho. Why they have a van? Cái van đó open hay là seal? Hay là automatic? Chỗ nào bên trong? Bên chỗ nào? Cái van á, cái van nè, dưới nè, đây. Ven nó đi là tới ngoài rút luôn. Đi thẳng lên rút luôn. cái ven là ven Nó thẳng có đúng không? depend on its facility. Có nhiều cái van đi thẳng luôn, có nhiều cái van một cái là nó cắt ngay cái main line cho ra ngoài luôn. But every condensate tank have to the main vent Nó line. đẩy cho cái Now all hơi steam thở. vent outside or vent inside? That's another question in DC. That's DC first. Mà đa số nó Em nghĩ là sai cái thôi, ven nó nó là để xả bớt cái hơi nóng có bên cái trong. thì nó đi theo Dạ. cái đường. Cái gì nè? Cái gì? Có cái Why is condensate tank have a vent? Why? Tại vì lúc mà condensate vào cái can á là có gì? Có steam. Steam, Có gì nữa? nước, Condensate, nước. okay? Rồi pressure nó build up, right? Condensate build up. Why do they have a vent there? Xả bớt cái hơi nóng. Rồi ở trong cái van này á, trong cái van này nó có cái giống này. Okay. khi mà nó Anh dầu. Sau khi bao nhiêu pressure Thì một cái van nó có rating pressure của nó. Để cho nó đi. Không, bây giờ cái van này nè, không? Cái steam trap, bây giờ mình trở về cái steam trap. Cái steam trap mà nó open thì cái van này sao? Hot. Nó hot than more than normal. You got a steam going now, right? Yeah. Mà cái steam trap nó close thì cái này nó lạnh hơn là normal, hơn là cái temperature around, cái temperature around. Đó. Nhưng mà khi mà thứ nhất, thứ nhì nữa, cái van này đó Đánh vô cái hình condensate tank. khi mà cái pump nó Bị pump, mất connect rồi lại anh tắt của em rồi. cái pump nó pump mà không có cái van thì sao nó pump được không? không? Quay em hỏi lại có đó không được. Nó bị vacuum, Ừ, vâng. đúng không? Đúng. Đó, còn mấy người mà nằm ngồi đứng đó Anh Châu bị mắc cái đứt. hả? Anh Châu bị mắc cái đứt. Đâu? Đó, mà cái mông nó bự vậy, chứ có mông của bệnh ở trên Châu đâu có mông được bự cỡ đó đâu. Bị cắt Lỗi nữa Bị rồi. cắt hả? Anh coi lại cái mông anh Châu đâu có bự được cỡ vậy. Mà chắc là bệnh á. Bụng mình bụng bự cái không bự luôn. Hồi trước đó đâu mà cái steam mà leak á, đi ngang qua nó không có cắt được cái gì trên, nó đâu thấy gì đâu không cắt. Hồi nãy giờ mấy hoài ta. Chủ đầu nó đầu sấy ngược hết trơn rồi. Giờ con thật lên nè. Mình bôi được. Thay đổi phong cách thử xem sao. Tao Bôi lên đâu? theo. bôi hết. You see the condensate tank? Thấy lắm không? Mình với Mày bảo ngồi núp dưới chị ngồi trên đi. để mình Ngồi trên đi. Núp dưới hoài. Cái núp lùm không. You see the condensate tank? See that? That got two pump, right? See two pump? Bấm ngay cái đó bấm bự ha. Thường là lúc nào nó cũng có hai cái pump. Yeah. You see the OA switch control? Now, you can turn one on, one off when you do PM, okay? It's alternating. That's very good thing. That called an alternator. Oh no, alternator là cái cái xe. Alternator là cái bình điện xe. Còn là Sao? Nó cái này sạc điện á. Cái này á, Alternating. cái là không Electric, không. right? Yeah. Electric. Ví dụ như là cái pump số 1 với pump số 2, cái thằng số 1 nó chạy trước, đó, rồi thằng số 2 nó chạy, rồi nó lại đổi thằng số 2 chạy trước, thằng số 1 chạy sau. Đó, nhưng mà nếu mà cái thằng số 1 chạy trước mà nó pump không có kịp thì cái thằng số 2 nó sẽ pump tiếp. Nè, bây giờ nè, anh cho nói là pump không có kịp, tại sao? Why the pump cannot keep up
the constant moving pressure. Why is second pump coming out? Why? Yếu quá, nó còn yếu. Cái set point như đó là những cái demand nó càng nhiều quá. Hey! Cái gì? Cái set point như đó thôi, nhưng mà cái demand nó càng quá nhiều thì thằng này nó chịu không nổi cái The demand. word is demand. That's the word that we're looking for. Đúng không anh Châu? Very good, sir. You go with steam, you're very good. Thank you, sir. Đừng có tay hết. Đừng có tay. Okay. Đó. Rồi ở chỗ này nó phải có một cái ven. Another time we can use overload. Không biết nó phải đây No, không? không overload. Đó, nó có cái ven nó sẽ đi lên. Thì cái ven đó là cái ven mà mình rờ vô mà nó nóng, tức là mình biết cái steam trap ở gần đó nó bị open. Hồi này mình nói ví dụ open rồi. Yeah. Châu nói nữa không sao? Why steam trap open? You know that, right? Bây giờ mấy người biết tại sao nó open rồi, tại sao nó close rồi đó, thì đó, mình có thể mình đi ngang là mình rờ vô cái ống đó, nếu mà nó nóng là mình biết rồi. Mà có như thằng không rờ thì sao? Đó, không Giống như rờ. Nghĩa đâu có rờ đâu. Lên bỏng à. Cái cuộc đời của mình đó không Đi nghe là phải rờ đồng sờ sẵn mòn mà. Cái nghề của mình là vậy. Tại vì nhiều khi á mình không rờ mình không biết. Mày quen rồi đi ra đường gặp con gái đi ngang rồi cái mày ăn. My advice Giờ to gái you. ở nóng luôn. My advice to you. My advice to everybody here holding Niobe first or DC third. Khi mà đi phỏng vấn á thì các anh phải nhấn mạnh một điều. I always work in a steam power plant. Wherever I go, I carry heat gun with me because the steam is very hot. It's safety. I'd rather have my own laser to check my temperatures. Okay? If you using this tool and you talk to them about during steam operation, they love it. They know that you know the procedure. Yeah. Having these right here, it helps you a lot on the interview. Okay? Versus stick the broom out or versus just touch it, but this should help you a lot. Yeah. Nhớ nha, quốc cái này là phải có cái cầm cái đó nha. heavy duty glove thứ nhất, thứ nhì nữa. Nếu mà nói về cái này họ sẽ hỏi mình có replace cái mechanical seal cho cái pump này hay không. Đó hồi này có nói nhưng mà chưa tới nói đến phần này, anh cứ nói đi. Ok rồi, khi mà mình biết là nó leak, mình thấy nó leak ngay đây nè, nó chảy ra đó, Cái seal của nó có đây không? mình tắt một, ví dụ cái pump này pump số 1, cái này số 1, mình tắt cái số 1 đi, cái số 2 mình bật lên hen cho nó pump hết đi. Khi mà nó pump hết rồi đó là mình bắt đầu mình mở mấy con ốc ở đây, nhưng mà mình phải có cái gì đó, cái đồ để mình chặn vô cái ống, nó tên gì? Socket này. Không phải cái socket, It's called a plug. cái plug để của plumbing á. I have it. It's called plumbing plug kit. I Yeah. have it here. Let me open for you. Then I have it. Lựa cho đúng cái size của nó, cho vô để mình chặn không thôi nước nó chảy ra. Nước chảy ra. I have it. Không, mình không có thể drain hết được hả? Nước ra được. Chạy liên tục. Lúc nào nó cũng ở đây, thứ nhất, thứ nhì nữa, khi mà cái condensate nó trở về rồi nó fill up thì nó cao hơn, này là mình bị phỏng. Nếu mà mình isolate nó có fill up trong, nếu mà isolate nó vào. Nhiều khi mình không có isolate được. Không, nếu mà làm thì đợi đến lúc mà khi nào cái boiler khởi có operate mình tắt mình vào hết. Khi mà cần một cái là bây giờ cái mùa đông là mình đâu có isolate được, mình isolate một cái là bao nhiêu nước nó back up đó, mà nó back up nhiều quá là nó bị water hammer. Nào cái câu mà anh Châu hỏi á, Cái nước dễ kênh. cái câu mà anh Châu hỏi á, Đi chân á. tại sao mình dùng cái kit này để mà mình repair the seal? Because sometimes the valve is not holding. It might be holding on supply side, on return side it's not holding, and the condensate keep coming back. We cannot replace the seal. So here we have to use this right here. Đúng không anh Châu? Yeah, nhưng mà cái đó nó sẽ Okay. hơn cái này đó. Nó có đủ size chứ hả? Yeah. Okay. Okay. Có ai biết xài cái này chưa? Chưa.
Rồi. Giống như Rồi nếu mà làm nếu mà làm được ống nước á, nếu làm được ống nước á, Squeeze in and turn it. mấy cái này mà phải mấy cái vài nước Expand to block it. yeah. nó hút lại bây giờ nó Now this good for khi mà mình bỏ vô this good for plumbing under the temperature 200. cái này mà Like you do welding, and the water keep coming out, you plug in there and do weld. Đó, đúng rồi đó. cái này vô cái ống Mình siết cái đó xuống thì cái này nó sẽ nở ra. Giống là ông đút vô xong cái nó nở ra. đúng không nở Cái liền miệng cái con này. nè giống như cái lỗ này đó ép cho cái này nó bung ra. Yeah. So if the kid come in, the kid come in all sides. Okay, it's good to have one. No, Nó phải có cái giữ cái này, phải giữ cái Chưa này. thấy không? Lấy cái chân đó, cái gì đó trước áo ra. có cái chỗ để nhét này vô. Giữ cái này thì cái này nó mới. Thì nếu mà đường ống thẳng á, anh dắt cho được. Đường ống con quá, anh dắt cho không được. lên này nó Only straight pipe. Đó, thấy không? thấy không rồi cái lỗ này đó Đó đã quá. Biết chưa? Áo chưa? Nước nó đã nước làm cho nó chắc vô đó thì nó mới cái nước nó Ra vô đó. Cái này chỗ nó đang cần nhiều mấy mà. cái lọ mà bơm bằng hơi đúng không? đó để đó đi, để đó đi, để đó đi. Anh dâu cái này gắn vô đâu? Đây nè, gắn vô cái lỗ nè. Thế mà nó có lỗ thì đút nó vô. Chết. Nó ống phay. Let's go back, let's go back. Khi mà anh lấy cái phân này ra, nó cũng sẽ có cái lỗ. Đút vô cái lỗ. Hỏi cái đó đó. Hỏi cái đó đó. Đó, cái lỗ, có cái lỗ đút vô. Nhưng mà mình vừa lấy ra một cái á, hai cái siêu đó là mình ráp trở lại liền đúng không? Mình khi mà mình lấy cái phân này ra rồi cái gì? Mình cho cái đó vô. Mình ngăn cái nước liền. Rồi lúc đó mình mới thay cái siêu. Thay cái siêu xong rồi bơm cái nước ở trong đó ra. Em nữa, hai cái phân luôn. Hai cái phân luôn. Bỏ lại cho ngăn cửa nha. hai cái không biết Cho chứ, bỏ lại đi chạy ra đây nó Có phân sẵn thì thay Guys, listen to this. When we talk today is very important. Please focus, listen to child. Replacing the seal. Replace the seal. You gotta be very careful. It's not anybody can replace, I'm telling you. You got to know the technique how to replace the seal. And order the right seal, that's another terminology. Now, old pump, you might not get a seal. You have to match it. What if the old pump, you cannot get the seal? What's the, now I'll ask you a question. The seal's no longer made. What would you do to order the right seal? It's a very simple question to ask you. How you replace the seal when the seal, Google it, you search, they don't make no more. How do you order the seal? Call the manufacturer. Manufacturer say obsolete. Nó mà hỏi cái the next best thing, and then sometimes we have to cut it like the match up. We have to cut the sometimes we seal. have to make it simple. Whoever work mechanic, they know how to do. Nó có cái máy. Nó ở cạnh những Lấy cái củ ịn lên cái mới được không? lấy cái củ là cắt cái gì nó thiếu cái hình của cái tại vì cái Lúc nó bị bể, mình phải biết cái size của nó, xong rồi nó có cái đồ measure ở đó. Mình lấy bỏ vô cái cũ, mình lấy siêu cũ bỏ đi một cái lại xe cái siêu này Cái nó rất là dễ. cái tool mà mình cần á, tiếng Anh là kêu là caliper measurement. Tiếng Việt á là gì? Quan trọng nhất biết Tiếng Việt nó gọi là cây Thước kẹp. mà cái đó là nó đo chính xác, Rất là chính xác. rất là chính xác by millimeter. Millimeter. Oh, in a that's the seal. That's the seal. Okay. Now, if you don't have the right seal, you need to use the caliper measurement. Okay, to measure the seal. That thing there is measured in millimeter. Milli. Okay. So you can measure the diameter inside and outside and Yes. the thickness. The thickness. Okay. And then when you measure the inside,
ID and OD, and then you can call a manufacturer and give them an exact number. They give you the right seal. Because it happened to me one of facility. When I called them, they said no more. They said measure the seal for me. I'll get the right one for you. Cái đó là cái này. No, cái kia kìa. Cái này. No, cái kia kìa. Cái này à? No, cái nữa. Ừ. Đúng. Cái này. Bây giờ nhớ nè, cái miếng trắng trắng này nè. It's really important. Thiếu hả? Cục pin đấy. Mấy tầng trắng trắng đó nè. Đây đó. Bó tay. Là cái tay của mình phải sạch. Cái rồi cái gì? Cái pin động á, bạn quên mua hoài. Cái tay của mình phải sạch. Bó tay. Tay mình rờ vô cái này là nó lít tiếp. Nó mới nhịp tóc hay quên. Wow, serious. Yes. Mỡ cũng được dính vào. Okay, dầu mỡ cũng được dính Dầu vào. mỡ không có được dính vô cái đó. Bởi vì cái đó nó có cái spring loader ở bên đầu. Thường là mấy cái siêu có spring load. Thế là ngay đây nè, thấy không? Thấy cái spring không? Nó nè. Đó, nó đây nè. Nó tháo ra đó. Cái này là cái tay của mình, dầu mỡ là không có cho nó dính vô. Mà khi mà các bạn á, mình nói cái này là có thật sự thật nha. Khi mà các bạn kiếm ra được cái seal mà cái box nó open, đừng bao giờ tưởng tượng là cái đó ok nha. Nhiều thằng nó đụng vô rồi nó bỏ lại cái hộp, mình bỏ lại 2-3 tháng sau cái seal bị leak. Tại vì cái seal á, khi mà muốn thay cái seal á, là muốn cái hộp đó là nobody mở ra, ok? Tại vì khi mà các bạn kiếm cái hộp đó mà mở ra rồi á, I guarantee you somebody already touch it. When they put it back, they may put it back exactly the same way, nhưng mà nó mở ra nó bỏ lại, nó cầm đi vô tình nó cầm ngay cái ceramic, mình bị hoài. Oh, new seal, I just did it yesterday, and next week is leaking because I found the Nhưng mà nó open có seal. cách nào mình chùi khô không được? Không có cách. Alcohol. Okay. Nhưng mà alcohol cũng bị Nhưng mà hả? phải xài bằng, phải chùi bằng cái underwear của mình. Ok. Không, cái vải đó mới được nha, chứ mấy cái vải kia không có được đâu. Cái vải mà ví dụ như cái khăn tắm này kia không Đi xin cái underwear đi. không có đâu. Cái t-shirt của mình nè. Anh Châu mà mình không mang underwear làm sao? Đi về nhà đi mua cái mơ. Ok. Chào các cái sếp. Mấy cái seal, mấy cái O-ring này đó là cái này là dùng nước là nó khác, cái seal nó làm cho xài nước là khác. Còn giống như bên xe seal đó là nó làm cho transmission fluid, nó làm cho khác. Cái seal nó làm cho gasoline nó làm khác, là cái seal mà nó làm cho oil nó khác nữa. Different temperature rating. You gotta know that one too. Nhiều lúc mà mình gọi order đồ mà cái seal á mà mình bỏ lộn qua đó, tự động nó nở seal nó chảy liền. Thiếu một cái. Là nó không Đây còn đại cảnh. Đâu như cứ để nó đi. Bỏ vô đây. Đó. Thì thường mấy cái seal là mình coi ở cái pump, nó có cái information cho mình. Yes sir. Đó, nhìn cho nó kỹ. Coi làm sao nhất một con số là đi nha. Nó có cái loại bằng bơm hơi nữa anh Hùng. Đó, khi mà mình lấy cái làm đó. mình ấy là mình kéo cái motor ra, thì ở trong cái motor đó nó có cái impeller, mình phải lấy cái impeller đó ra thì mình mới thấy cái seal. Nhưng mà khi mà lấy cái impeller ra đó, nhiều không, kéo cái ào ra rồi không biết cái đầu kia nó nằm ở đâu, cho vô lít không hiểu tại sao cái mới mà tại sao lít, tại mình để ngược. Cái này là để mình Take a picture before you take it out. Okay. khi mà mình Put it back the same way. Cho nên always take a picture. Mình làm cái gì mình cũng từ từ hết á, từ từ cho nó xong lẹ. Yep. Chứ mình làm gấp gáp như thế là always go mình làm back hai to ba double lần. job. Okay, guys. Seal is coming in variable temperatures. So when you order the seal, make sure it's rating for steam, rating for plumbing. Look at on the specs, manufacturer. Can this seal take this certain temperature on the steam or condensate? Make sure you look at that temperature. Okay? So during the interview, make sure you say this, sir, I replaced the condensate pump seal. But the first thing I need to know the diameter, the OD, the ID, and the spec, the temperature, and the size.
4 things you need to mention. I mean, they treat you. This guy is a really third-class license. Yeah. So now be first It always have information right here. on the pump. Up here, information for the motor. Down here, information for the pump. So don't take this one to buy the seal. No. Now, let me ask you a question, Quang. All right, that's one question. You ran into a problem on a condensate pump, and the seal is leaking. When you look at on the pump, there's no data, no plate, no nothing. How do you order the right seal? If you don't have information from the right seal for If you don't have information on the pump for the I seal, can take what would the you do? old one and then check with the kích thước mà nhỏ nhỏ Caliper. đó, caliper. Caliper Check that measurement out. ruler. Check the outside and inside, and with the thickness, with the seal, and then check that on the internet. That's the right answer. Okay? That is the right answer. And then when you call for the condensate, steam or plumbing, then he need to give the temperatures of the seal. Is it rated for steam or is it rating for regular plumbing? Seal don't come in with one size fit all or one temperature fit all. They don't do that. Alright? Little stuff like this you need to mention in the interview. Give them an example. Như on the seal nó cũng có cái information. Nó có nhưng mà Nó cũ là nó có do mà nó quay đọc nó lắm, không có bao đọc giờ lắm. tìm được. Nó cũ nó que down. Nó wear out, nó có đọc lắm. Okay. Car seal, crankshaft seal, any kind of seal have a temperature rating. If you're a mechanic, then you need to buy the right seal, by the right temperatures. Okay, not all the seal is the same, not all the gas is the same. It have a rating on it. Okay. Rất nhiều người không biết thay cái seal nghe. Nếu mà ráng coi cái này, còn nếu mà về nhà rảnh mở cái YouTube ra coi cái kiếm thử coi nó có chỉ hay không mình không biết, nhưng mà nếu mà mình biết cái cách thức để mình thay cái seal. Mà YouTube bây giờ gì cũng chỉ làm tình cũng chỉ nữa này sao cũng chỉ. Cho nên là Các bạn có biết không? Ở trong bên chính phủ của mình á, cái hàng chính phủ nó làm chính phủ 36 năm. Nó là Navy SEAL, cái gì nó có hết trơn á, mà nó thay cái hot water circulate pump 200 horsepower seal. Mình làm nó 10 năm, nó thay, nó đụng tới 30 lần cái seal vẫn thay chưa được. Cuối cùng nó phải thay nguyên cái pump mới luôn. Mình làm được mà nó fucked up 30 lần, mình nói mai nghe hết trơn á. That's how good man is. One person is fucked up, they let that person continue fucked up. At the end, they have to replace the whole pump. I can do that, but I don't want to. I shut my mouth. Tại vì các bạn làm trong chính phủ á, chúng ta ra mắt keep yourself. The more you let the supervisor know, là cái thằng chính phủ đó nó sẽ mess thằng kia. That's inside the government. That is mean you step on somebody's foot. Yeah. So you see something like that, don't say anything. Let the boss decide that. Only work in the government. Only work in the government. Keep your mouth shut. Just do your job. Okay? If you step on somebody's shoulder, it's no good because the government, they don't want to do anything. They want to get a job easy, get paid, get laid. That's not how it works. But you see that? Leave it alone. Just do your job. Make the day go quicker. Okay? Khi mình biết thay mình vẫn nói lít như thường, thay cái mới thì vẫn lít như thường. Thay cái mới vẫn lít như thường. Có nhiều người không có dặn 4-5 6 con ốc nó không có dặn đều, tại dặn chỗ này chút, dặn này chút, dặn này chút, khi nó đều quá rồi mới dặn. Có nhiều dặn này dặn rồi lít. Cái đó là nó lít ở cái vòng ngoài này thôi. Còn cái siêu nó lít từ trong này nó lít ra. Inside. Okay. Cái siêu nó lít từ trong này nó lít ra ngoài, còn cái mà mình siết mấy con ốc không đều là ở đây, hay là cái gas thì ở đây. Đó, còn có trong này nó Go back to the ship. Okay, let me explain more. Okay. So you see the diameter inside probably go over this shaft right here.
Either way, the sap is wear out, and even you put new seal in, still leak. Tại cái sáp nó wear out rồi. Yeah, cái sap wear out. So you need measurement the sap. If the sap out I expect, you have to replace the sap too. That's why they sell the kit for this. Now, Hùng nói rất đúng. The guy in the government work with me, what he did to the shaft, lúc mà nó không, nó cứng quá, ông chơi lấy cái búa gõ, nó móc cho cái siêu thôi, mà móc ngay cái chỗ cái siêu nữa. That's it. Fucked up. There's So, no way you can fix that. yeah. Either The way, shaft replace the whole kit. You see that they come with the spring load and the side down or side up. And this thing right here go over the shaft. It had to be smooth. It got cut, it got rough, it go leak again. And also, yeah, go back to the phone. Nó phải khít như cậu với mợ. Yeah. Okay. And also you see all the bolt right here, all the bolt. When you tie it down, Relax, okay. it's not tied by the circle. You get in there. Right. Right here, it's like 6 bolts. Hang in there. Okay. So you gotta go. This number 1, number 2, Let me know. 3, 4, 5, 6. Yeah. It's not tied like the circle. Tie circle is not. It not put down one. No, Same time, it's not either. Như dặn bánh xe thôi. Nó bị Yeah, đổ ra learn nước. something new first. Mình vô đây thì Yeah. kéo. Cái gì Nó dùng qua này cái đấy mình Cái còn mà nếu như nếu mà sắp 4 tới siêu á, thì xin 4 tới siêu từ 2 ốc trở lên là phải chéo chéo nhau. Chéo cũng bị Hey guys, hey, dặn bên này xuống. he asked you a question. Không bao giờ nó dùng. Say it again, friend. Okay, right now, let's say we go back to the steam trap because that's mainly we study right now. So if steam trap stack open, that means the steam going up, right? It's very hot on top, right? Top cái gì? Oh, I mean, no. Open, go straight to the condensate tank, right? Because it's open. When it's stuck closed, what happened, guys? Khi mà steam trap stuck close, Close là nó không có steam. Nó không có steam. Là nó sẽ bị Okay, right có now, steam. go next to the Nó one you không có said. steam thì sao? Khi mà nó stuck close tức là nó sẽ bị water hammer, đúng không? Yeah, No. yeah. Anh Châu, các bạn hiểu chữ biết water hammer không? Nó bị đông lại nước. No. Bang. Bang là lý do tại sao nó bang. Nó bị giống như là thermal stress. Cái bị thiếu Thermal stress. Water hammer gọi là nó bị dòng nước trở lại đó. Khi mình mở ra mình tắt nước là nó bị mình thiếu nghe cái pressure nó bị Ở đây, thiếu. mà những người ở đây có khi nào đi vào một cái trung tâm của khu chung cư mà nghe cái tiếng bùng giống như là volcano đó, Nó bị air. ở ngoài luôn á, nó rụng lên ở ngoài parking garage luôn á, tại vì steam pipe nó go under the parking lot, they run for so many buildings, you can hear the noise was banging like a volcano. You guys hear that? Cái panning của Water hammer đó. thông á, của cái ống nước ở nhà của mình á, nothing. Cái water hammer của cái steam, tại sao nó bị? Tại vì steam với lại water nó mix, giống như cái steam trap nó close, steam nó đi rồi nó bị condensate rồi nó keep going. Cái nước nó chạy bao nhiêu? 60 miles an hour, nó go straight, nó không có turn, nó gặp cái elbow, nó quánh vô cái elbow rồi nó mới turn. Cho nên 60 miles an hour water nó go. Cho nên nó mình vừa có steam vừa có water là nó sẽ bị water hammer. That's why we need to train get out of water. Cái dấu hiệu mà steam water hammer á, cái dấu hiệu very bad. Bad là gì? Something went wrong. Khi mà qua steam hammer á, các bạn chăm chú cho mình một điều, something fell, steam trap or something fell. Khi mà nó qua hammer á, những cái đường ống của steam nó sẽ bị leak. thì nó giọng nhiều, it caused by vibration.
Okay. And Gotta all be kind of shit careful. going on, it's leaking here and there. Mà cái building cũ là coi chừng được. Có chừng đó. Explode anytime. Right. That's a fucking old part. We'll tiếp tục cái ven nào. Đó thì cái van đó khi mà cái steam trap nó open là cái van nó really hot. Increased steam. Tại vì steam đi thẳng vô trong đó là đi lên. Steam nào. Bây giờ. That's Hold on, the you- purpose, right? Cái purpose. Yeah, đó. Có đi lấy cái bao nhiêu giờ đem vô hả? Còn nó close là qua em rồi. Có đấy cao được chưa? Rồi xong hết rồi. Luôn. 300 hả? Gì? Bỏ hỏi 300 luôn đây. When it starts to flow, we create the water in. Khi mà nó close á, mình rờ đằng sau Ở đây cái bị xẻ hóa nằm đâu? steam trap nó không có nóng. Đi qua cái Thường cái Rồi, steam ngon. trap nó cách nhau 10 độ. Supply với lại đi qua của nó cách nhau rờ trên rờ dưới là không, rờ trên thì nó Mát. nóng rờ dưới nó Nóng hơn. nguội hơn chút. đâu? Cái Dạ, bàn kia không là rồi. trên mát ở dưới nóng. Vậy là ổng rồi. Đó. Ở dưới mà nguội hơn ở trên là ổng rồi. Đó là kỹ thuật kém rồi. Là bệnh rồi. Ở dưới bao giờ nó phải nóng hơn ở Nóng trên. hơn. Nóng. Rồi ở dưới mà thấy nóng là coi biết là tới rồi đó. Ở dưới nó nóng hơn á là bị bệnh hết. Bệnh này á, phải có cái thuốc, phải có cái kim chích vô nó mới hết. Ăn đâu, tí thăm. Hey guys. Cho đứng lên đi. All the steam mechanisms, all the valving for the steam system, all the valving have a temperature rating. It's not any valve you can snap in there and replace the valve. You cannot put a bolt valve in steam. Okay? Rồi, Explain anh to sẽ me back about- yet. Just give me 1 minute. 1 minute. Sáng hôm qua, hai thằng first class Maryland, một thằng thì làm khoảng chừng hơn 30 năm, Mấy năm? thằng nữa cũng 40 năm. Mỹ thật sự ra cái trí thức của nó có ăn học hay chưa? Cái boiler, Làm việc của nó không bằng người mình. cái boiler nó bị water alarm, low water alarm. Cái flash tank nó keep blowing water, không biết bị bệnh gì. And you got understand the flash tank? Biết cái flash tank không? Biết cái flash tank không? Không biết cái Khi cho mà nên mình Cái blow out tank á. khi mà mình blow down cái boiler Xuống cái thành thì nó đi vô, nó mix với cái city water rồi nó đi xuống. Vậy bây giờ nó không có blow down cái boiler mà cái nước ở đó nó trào ra. Vậy là cái valve bị open. Cái valve gì? Cái blow down valve nó stuck. Blow down valve close. Nó bỏ đầm lâu đau rồi. Nếu không ấy thì nó hết nước rồi. có phải cái check valve nó bị nó không có, nó đi luôn, nó không có Check valve nào? check valve nào? mình chỉ biết nói bằng cái thiết thôi chứ không có thì cái đường nó Check xuống valve là đây. ok đó, nhưng mà check valve nào? Không có cái check valve nào trong này đâu. Đúng rồi. Vậy là Anh tiếp đi. cái supply qua đầu vào Hả? anh nói nó tràn vậy là cái nước mà đưa vô á cái boiler là cái vào đó bị low hư. water mà. Cái nước từ boiler nó đi ra somewhere, nó mới vô trong đó, rồi cái flash nó mới vô trong cái flash tank, rồi cái flash tank nó mới mix water nó đẩy ra. Đó, anh em không biết không sao, tại vì hai cái thằng engineer của tôi, một thằng assistant của tôi với một thằng engineer cứ ngồi ở đó mà khóc. Ủa, nùng vậy cái đó không phải nó từ Nghĩa là cái blow thang down. của anh nó tràn á. Cái blow down nó mới connect vô cái flash. Nước ở trong boiler nó tràn ra. Hỏi nó, của anh này khác. boiler có blow down không? Bộ pin Không. system nó khác nhau. Kêu nó check cái surface blow down valve. Nó còn gọi mình, nó hỏi cái surface blow down valve nằm đâu. Nằm đâu? Không lẽ giờ mình nhảy lầu. Mắc mới gì nói nó vậy rồi, mắc mới anh Không, xô mình nó đẩy xuống. nó nhảy lầu chứ mình không nhảy. Đúng rồi, anh xô nó xuống, mắc mới anh nhảy. Đánh vào cái Đó. cái gì tank blow down. Cái surface blow down valve nó stop open, Surface tank blow down. cho nên là nước nó đi ra. Đó, nước nó đi ra nó mới đi vô cái thanh đó, Surface nó mới vô cái flash tank nó mới xả ra.
S-U-R-F-A-C. Nó bị Surface tank blow down. nó không có đường thoát là nó trào ngược lại. Cái surface tank blow down quan trọng với các bạn. Okay. You gotta learn, you gotta see the tank. Okay, why are you doing that? Nghĩa nó đánh vô nghĩa. Mấy cái valve của cái steam á rất là quan trọng. Okay. Thường á, on a steam side, what valve do they using a lot? A gate valve or OS and Y valve? OS and Y. What's the OS and Y valve look like? Nó có cái cu vậy đó. Cung cu, okay? OS and Y valve. Cái đầu của cái valve á nó có thread all the way. Okay. Now, can you use the gate valve on a steam? Yes or no? No. Yes. On a steam pressure reduce station, sometimes you see the gate valve. Okay. Now, if the gate valve is leaking at the stamp, how do you repair the leak? If the gate valve leak at the stamp, with the stamp in the middle, when you turn it, it's leaking right there. How do you repair the steam leak from the gate valve? Trong cái tank kia có hả? Không có hả? Vô image không có hả? Để steam the steam system diagram nó có nổi lên. So the gate valve leaking at the stamp, you need to tighten the pack and seal both sides of the screw. Just tighten a little bit, not too much. Because if you over tight the pack and seal on a stamp, you make cái gasket nó bị chai, nó cứng luôn. Siết cứng là coi như là sau này bị leak là mình thấy siết được rồi, nên mình siết vừa thôi. Also on the side glass, the valve is also sometimes leak at the packing seal, or you need to tighten a little bit. If you over tight, mình làm cho cái gasket nó bị cứng đi, sau này nó hư luôn. Hoặc là nhiều cái nó bị cấn á, mình siết vô cái nó cross luôn, nó bể luôn. Tại vì á các anh em biết những cái packing seal của steam á nó nóng quá nó sẽ cứng, siết mạnh quá nó sẽ crack, nó sẽ bể. Mà khi nó bể rồi what happen? There's no way mình cứu vãn được. You have to replace the new valve. Okay. Cái đó nó cũng là glow valve anh. Yeah, glow valve. Anh còn cái valve này không biết là cái valve gì. Let's take a break, guys. Let's take a break. Steam pizza, right? You good? Okay. Now, when you leave here today, I got some stuff for you to study. You go online and you can Okay, vậy. Okay. You go Thầy đã online. không có thử xem You need help. Màu gì rỗi xỉn Hey quá. guys, Màu xỉn. who have a PC here? là màu đen quá. Màu xỉn quá. Bình, em đánh vô mainstream engineer, mainstream engineer cái chỗ mà đi thi á. Mainstream engineer. And then send to his email. Take cái link á. You email right? Yeah, mainstream engineer. Nó đổ lên rồi. Engineer ngon, con đánh được. Cái ở dưới thứ hai á. I want to show the website first. Okay. Copy this and send to his email. Now I want you to go to the site and register your name, and log in, and pay for the test. There are 6 tests. Okay. Take a picture. It's easy. It's like a cheating. Nó như 7 cái rồi đúng không? 7-8 cái rồi đúng không? Hey guys, 8 cái mới là 7-8 cái rồi. who have the CD? Mainstream engineer. Who have a CD? No CD. I think I have a CD. I'll give it to you. This copy of a CD. The CD on the book. Anh Linh nó có thể có, tại vì anh Linh mới thi mà. No, cái CD của Mainstream engineer. Để làm gì? Để mình một cái screen mở Đây ra. hả? Để screen để mình thi. That's it. No need. You don't need, nhưng mà somebody might need. Tell them to read it. It's easy. Somebody read it. That's how you listen. Yeah. If you read it, then you don't need a CD. The CD á, giống như là mình cheating đó. Yeah. Một cái mở ra mình copy qua đó. That's it. Còn mà if you reading, it take a little longer. Now the whole point is somebody can read. Read Okay. some. EP
This is where the certificate get your license in CFC. Ok, để em về trước anh Ba. Không em về. Yeah. Đi chợ. Now, on the DC third, okay? Những người mà có DC third á, mà khi mà apply á, I do not recommend lúc mà trả cái tiền lương mà nó I make $32 an hour hay là 30. Đừng bao giờ dùng cái động từ cái chữ mà 32 đồng, tại vì DC third nó không có make $32 an hour. make sense. Don't make sense. Cầm cái bằng của mình mà nó nói tao làm 25 đồng của DC third là dỗn rồi. Helper là Yep. Okay. Cái DC third là phải là trên 35 đồng trở lên nha, cho quả. Yeah. Remember what I said, okay? But you nói, oh yeah, I have a DC third, I make $27 an hour. No, there's no way. Nói là mình nó biết mình bullshit. So let's remember that. Okay? Thì có nhiều người cầm DC third, người ta mới ra nghề á, they take any job, but they do that, they test you. Những thằng có DC third không bao giờ nó làm 25 đồng một giờ đâu. Never I ever see. Okay? Có DC third rồi, cái miệng lưỡi mình phải dẻo một tí, mình phải vẽ. Mình vẽ ra bằng cái gì, mình phải học cái cách thức của những người mà đi trước. Mình ngồi ở nhà không, hay là mình không đi tới mấy cái chỗ mà cái power plant của người ta mình biết gì chưa. You never go to a power plant before, you don't see that. Okay. Now khi nào mà rảnh á, okay, you can come to my building and I show you the steam. Because my part-time job, I have a steam reduce station. He told me one time. To the DC one? Yeah, DC one. Go there again. Anytime you go, I work from 4 to 12. 6 giờ. 4 to 12. Okay. Anytime for after 4. Saturday, Sunday là anh không work. You can go there, you know, and then Chinatown is next to it. You know, Chinatown is next to my building. You can learn the operation. Anh Quang, phải tới một anh Quang. Mình dẫn đi vòng. Yeah. Dẫn đi vòng mấy cái engine unit, mấy cái steam, mấy cái chiller đồ. Okay. Sequence operation, you need to know that. 4 giờ tới 12 giờ. 4 giờ đến 12 giờ. Vô đó. Nghề thường không anh nào? Nghề No, on Sunday. Parking đừng có lo, parking nó bự lắm. Yeah. So, big parking. Yeah. Chiều ra đi được. Chiều được. Yeah. Gotta remember. So where are you on the CFC? You been studying? Yeah. Okay. Cái địa chỉ nó đâu không? Chúng ta check chưa? 20. Thứ ba. Địa chỉ là 4 giờ. Thứ ba. Ráng đậu nha, học nhớ bài chưa? Dạ, cỡ khoảng 60 câu tầm đó. Trời ơi, 100 câu nhớ 60 câu hả? Không, nhớ 60 tới 65 câu là phải gọi là trong tầm tay, kiểm soát. Còn lại mấy câu kia thì thật sự ra thì nhớ mày mại. Có thể mình nhìn đề. Tối nay về coi như kêu vợ dỗ dành cái nhớ. Mất luôn. Yeah. Anh Quang nhớ cái nào nhiều không? Có ngày thi rồi đúng không? Dạ 29 cuối tuần này nè, thứ bảy này. Anh Quang mình không lo rồi, anh không quan sẽ đậu tại vì chưa biết được. Không có của anh Đang hồi hộp. Đậu đó là mình tự ăn mừng cái anh luôn, ok? Mình không là anh khỏi mở kho đi, mình mở kho đi cho anh luôn. Đang hồi hộp. Cố gắng. Yep. We get that. Ai nói gì nói lụm cái bằng DC tính sau, ok? Vậy anh Hùng cho em xin cái địa chỉ chỗ gì đó. National Building Museum đúng không? Đúng rồi, National Building Museum. Yeah, National Building Museum ở DC đánh vô. Đánh DC right here. National Building. Cái gì chủ nhật mình đánh. Bỏ dầu không? Good place to hang out. Yeah. 401. Thấy 401 không? Kéo lên. 401 đây này. 401. That's the address. See right there? Yeah. Không làm từng mấy ngày không? Hả? Đừng làm có ngày. Bà nhân lên nhân xuống kìa.
Đấy. Tại sao phải bỏ tôi đi? Tôi theo thằng khác giờ. 401 National Building Museum.